Bông hoa hiếu thảo của Hana. Ở một ngôi làng nhỏ ven biển, có một cô bé tên là Hana, với mái tóc đen nhánh và đôi mắt to tròn lấp lánh. Hana sống cùng bà Yumi, người bà hiền hậu với mái tóc bạc phơ như tuyết. Mỗi sáng, Hana thường chạy ùa ra vườn, hít hà mùi hoa trà và ngắm nhìn những con sóng vỗ nhẹ vào bờ.